Phần 3. Lắp ráp và cài đặt máy vi tính. Lắp ráp máy vi tính. Bước 1. Lắp CPU và RAM vào mainboard, test mainboard. Bước 2. Lắp bộ nguồn vào vỏ máy. Bước 3. Lắp mainboard đã có CPU và RAM vào vỏ máy. Bước 4. Lắp card màn hình rời. Bước 5. Lắp ổ cứng vào vỏ máy. Bước 6. Gắn đèn nguồn, power LED, đèn ổ cứng, HDD LED, loa, speaker, reset và power. Bước 7. Gắn cáp nguồn cho tất cả các thiết bị máy vi tính. Trước khi lắp ráp máy, bạn cần lưu ý một số điểm sau. 1. Bạn nên lắp CPU và RAM vào mainboard và test main trước rồi lắp vào thùng máy. Khi lắp các thiết bị vào main, ta nên đặt main trên mặt phẳng. Dưới main là một miếng xốp mềm để khi lắp quạt CPU vào, tránh cho main bị va chạm. Trước tiên, ta tháo cây gạt giữ nắp đậy CPU ra, rồi dùng tay nâng nhẹ nắp đậy lên. Quan sát đế cắm CPU, tuyệt đối không dùng tay sờ vào các điểm tiếp xúc của đế cắm. Bây giờ ta sẽ ráp CPU lên đế cắm bằng cách cầm nhẹ nhàng ở các góc cạnh của CPU và đặt từ trên xuống, sao cho góc định vị của CPU trùng khớp với góc định vị của đế cắm CPU trên mainboard. Sau đó, đậy nắp CPU lại và gạt cần zip, khóa nắp đế cắm CPU lại. Bây giờ ta gắn quạt CPU. Trước tiên, ta mở các chốt fan của CPU ra bằng cách bạn xoay 4 chân quạt CPU theo chiều kim đồng hồ, sao cho 4 hình mũi tên hướng ra phía bên ngoài là được. Lưu ý, bạn nên xếp dây nguồn của quạt gần với đế cắm trên mainboard. Sau đó bạn đặt quạt CPU vào 4 lỗ tròn xung quanh chân CPU trên mainboard bằng cách ta sẽ ấn trước một chốt xuống và ấn chốt tiếp theo ở các góc chéo, và tương tự ấn 2 chốt kế tiếp ở 2 góc chéo còn lại. Sau đó ta gắn dây nguồn cho quạt. Như vậy, ta đã gắn CPU và quạt của CPU vào mainboard. Bước kế tiếp, ta gắn RAM lên mainboard. Trước khi lắp RAM, ta mở 2 càng của khe cắm RAM ra. Ta cầm thanh RAM ở 2 góc cạnh nhỏ bên trên, đặt vào khe cho khớp với khe cắt của thanh RAM. Lưu ý, khi gắn RAM, ta phải đặt RAM sao cho khe cắt của RAM khớp với khe cắt của đế cắm RAM. Ta dùng một lực cân bằng, ấn nhẹ từ trên xuống ở 2 đầu thanh RAM, thì 2 khóa khe RAM sẽ tự động khép lại. Ở loại mainboard này vừa có cổng Vega onboard, vừa có cổng PCI Express 16X. Nếu ta sử dụng card màn hình onboard thì bộ nhớ sẽ chiếm một phần dung lượng của RAM. Còn nếu sau này ta muốn nâng cấp để có độ phân giải cao, màn hình sắc nét mà không tốn dung lượng bộ nhớ RAM của máy, thì ta sử dụng card màn hình rời. Ta đặt card màn hình vừa khớp với khe cắm Vega trên main và dùng tay ấn nhẹ xuống. Như vậy ta đã hoàn tất việc lắp ráp các thiết bị như CPU, RAM, card màn hình vào mainboard. Sau đây ta sẽ tiến hành test thử mainboard xem có hoạt động tốt hay không trước khi lắp vào thùng máy. Trước hết, ta gắn dây nguồn cung cấp điện cho mainboard và cho CPU.
Rồi tiếp đến ta gắn các thiết bị như dây màn hình, bàn phím, chuột và mainboard. Cuối cùng, ta cắm dây nguồn và bộ nguồn để cung cấp điện cho các thiết bị. Để kích nguồn thì các bạn phải xác định chân cắm power trên mainboard. Khi các bạn mua main thì trong hộp mainboard luôn có một sách hướng dẫn. Bạn lật sách hướng dẫn đến phần hướng dẫn chân cắm panel. Phần đế cắm panel sẽ có 10 chân, ta gọi là pin, được đánh dấu pin từ 1 cho đến 10. Đặt điểm trên đế cắm panel, chân số 10 khuyết, không có chân. Theo sách hướng dẫn này, đối với nút power, ta cắm ở vị trí chân số 6 và số 8. Còn nút reset, ta cắm ở vị trí đối diện nút power, tức là ở vị trí chân số 5 và số 7. Đối với nút power LED, cắm ở vị trí chân số 2 và chân số 4. Còn nút HDD LED thì đối diện với nút Power LED, tức là ở vị trí chân số 1 và số 3. Các bạn hãy quan sát trên đế cắm panel, chân số 6 và chân số 8 là nút cắm Power, vị trí gần ở chân khuyết số 10. Đối diện là nút Reset ở chân cắm số 5 và số 7. Kế đến HDD LED ở chân cắm số 1 và số 3. Và đối diện là Power LED ở chân số 2 và số 4. Ta dùng đầu tua vít để kích vào chân số 6 và số 8. Sau khi ta kích nguồn thì fan của CPU sẽ quay, tức là mainboard đã hoạt động bình thường. Và trên màn hình sẽ xuất hiện những thông số kỹ thuật. Bước 2. Lắp bộ nguồn vào vỏ máy.